Rambutnya anak kejar burung enggak? Kami sedang naik nih skeleton untuk ke bird show. Inilah tim kami guys. Next station akan ke bird show. So I hope you enjoy. We enjoy it. Dalam sangkar burung guys. Ini semua burung-burung yang ada dalamnya. Rambutnya anak kejar. Rambutnya anak kejar burung enggak? Zebra guys, zirapa guys, inilah safari guys, safari buatan Vietnam. Ada burung kakatua. Ada nih apa kambing yang panjang tanduk nih, banyak guys ini. Are you guys ready for the show? Vâng, xin chào đón quý vị đến với chương trình biểu diễn show chim tại Vinpearl ạ. Và đây xin hỏi quý vị một câu hỏi nhé. Quý vị đã từng lấy một loài động vật đứng rất là cao to đến từ Việt Nam, là một loài chim dài đến từ Việt Nam quý vị nhé. Ladies and gentlemen, welcome to Virtual and People and their chat. And now I can ask everyone, have you ever seen the song? Quý vị hãy cùng làm chờ quý vị nhé, một xíu nữa thôi. Everyone please wait for one. Việt Nam đây ạ. Đây chính là chim già nị đây quý vị nhé. Chim già nị là một loài động vật vô cùng quý hiếm và nằm trong danh sách đỏ động vật quý hiếm tại Việt Nam. Sau đây sẽ có một câu hỏi rất là dễ dành cho tất cả mọi người. Nếu quý vị nào đoán đúng tuổi 2 chú chim già nị thì sẽ tặng món quà đặc biệt quý vị nhé, được chụp ảnh miễn phí với tất cả các chú chim mèn sau khi kết thúc chương trình. Câu hỏi như sau: quý vị chỉ cần đoán đúng tuổi là năm nay 2 chú chim già nị là bao nhiêu tuổi ạ? Anh chị nào sẵn sàng buông lòng giơ tay để trả lời. Ladies and gentlemen, and now I have one question very easy for all of you. If you guess the right answer, you have one present back for free. Whisper loudly after finish. So the question is, how old are they? Rồi bạn phải có một tài đặc biệt là nói nhép cực kỳ hay quý vị nhá. Xin mời quý vị hãy cùng chú đáo chú chim mèn check đi đến từ nào để học thôi. Vì cho mọi người thật lớn kìa. Ladies and gentlemen, and now everyone in the crowd, let's welcome Jackie come from Amazon with Magic. Quý vị nhá. Loài chim này có một chiếc mỏ rất là điêu luyện và bắt bóng cực kỳ hay. Quý mời quý vị hãy cùng chào đón Indica. Ladies and gentlemen, and the next welcome with the Vicky Tomo Kandon. They are come from South America. They are Vicky and Inca. And right now they are hit the ball very well. We are welcome and welcome Indica and the ball. Indy ready. Ball. Indy ball come on the target. 1, 2, 3. Very good. Second time for Inca. Inca ready. Ball time mark. Very good job for Inca. One more time. Một lần nữa quý vị nhé. Rồi. Indy. Rất là một lần nữa cho bạn Inca quý vị nhé. Everyone listen for Inca. Inca ready. Rồi quý vị xem bạn Inca sẽ bắt bóng như thế nào nhé. Inca, very good. Rất là điều luyện quý vị thầy. Quý vị và chúng tôi có một đặc điểm rất là thú vị quý vị nhé. Lúc vào mùa hè thì nó sẽ điều hòa máu xuống họ, và lúc mùa đông sẽ là người trở lại quý vị nhé, để điều hòa nhiệt độ cơ thể. Cảm ơn quý vị. Bây giờ xin mời quý vị hãy cùng đón một anh chàng rất là điển trai tên gọi là Jimmy sẽ xuất hiện ngay sau đây. Ladies and gentlemen, continue, let's welcome one handsome guy.
Và bây giờ bạn Jimmy có thể diễn ảo thuật cho quý vị thấy nha quý vị. Ladies and gentlemen, and now Jimmy can play Magic. Một tiết mục ảo thuật, xin mời quý vị chúng ta mình sân khấu. Và bây giờ chúng tôi sẽ có 3 cái tô và 1 trái bóng nhé. Bây giờ nhiệm vụ của bạn Jimmy là sẽ chọn trái bóng nằm ở vị trí nào đây. Và Jimmy đã sẽ dùng mắt để quan sát quý vị nhé. Và đầu tiên là mọi người hãy đoán cho em là trái bóng nằm ở đâu trong cái tô ạ. Rồi nếu một đoán đúng thì nhận quà nhé. Ladies and gentlemen, one time everyone please guess where the ball in the box. This is number 1, number 2, number 3. Everyone please guess where the ball in the box. Number 3, number 3, number 3, number 3. Everyone guess number 3. Okay, Jimmy. You can choose where the ball in the box. Trái bóng nằm trong tô đâu, đang suy nghĩ quý vị nhá, rất là thông minh nè. Jimmy, ready? Okay, exactly number 3. Very good job for Jimmy. Excuse me, lady. I would like to invite you come down. Và bây giờ vị khách của chúng tôi sẽ tương tác trực tiếp với bạn Jimmy nhá. Moving the balls and ready where? Hurry up, lady, hurry up, hurry up. Hurry up. Rất là chuyên nghiệp. It gives me one more. One more. Consider everyone please get again. Where the ball in the bowl? What the number? Number 1, number 1. Number 1. Let's go. Jimmy, let's go. Okay, Jimmy, let's go. Exactly number 1. Quý vị là số 1 nha. Take it easy, lady. You stay here and open your head take photo with us. Rồi bây giờ dành cho vị khách này được chụp ảnh với những chú chim vẹt rất là đáng yêu. Okay, now welcome lovely birthday. Everyone pick up love, please. Thank you so much. Thank you everyone enjoy, thank you. Ladies và bây giờ Mona sẽ đến cho quý vị tiết mục là bay hoa vòng cực kỳ hay quý vị nhé. Xin mời quý vị hãy cùng chào đón tiết mục của bạn Mona ngay sau đây. And right now Mona can do very well. And still I would like to invite you guys stand up please to enjoy with us. Và sau đây tôi sẽ mời ba vị khán giả sẽ đứng lên và tương tác với chúng tôi quý vị nhé. Okay, one more time for Mona.
from Asia. Một loài chim đến từ châu Á. Loài chim này có một đặc điểm rất là thú vị quý vị nhé. Được gọi là hoàng hậu của các loài chim. Chim này có một tên gọi rất là đặc biệt, đó chính là loài chim hồng hoàng tê giác quý vị nhé. Loài chim này có một chiếc mỏ rất là giống sừng tê giác, nên được mệnh danh là loài chim hồng hoàng tê giác, và thường sống tại Myanmar, Malaysia, Indonesia và Thái Lan quý vị. Ladies and gentlemen, continue. And the next welcome. Quý vị cho một tràng tay thật lớn để cùng chào đón bạn Zion. Everyone pick up loud, welcome Zion. Và bây giờ bạn Zion sẽ bắt thức ăn trái cây từng khẩu quý vị nhé. And now, Zion get the fruit from the eggs. Zion, are you ready? 1, 2, 3. Vô cùng tuyệt vời cho bạn Zion. Bạn Zion thì có một cái tên rất là đáng yêu nha, tên gọi là loài chim phượng hoàng đất đến từ châu Á đấy quý vị. One more time call Zion. Một lần nữa cho bạn Zion, last round for Zion. 1, 2, 3. Rất tiếc quý vị ơi, nhưng đó. Cảm ơn quý vị rất là nhiều đã quan tâm theo dõi. Và bây giờ xin mời quý vị hãy cùng cho nó trong 1 giờ quý vị nhé. Còn nó có thể rất là xa 7 cây số để bắt mồi cực kỳ tốt, và đây là đặc điểm của loài chim. Loài chim này có một tên gọi rất là đáng yêu, tên gọi là chim nhiều hâu cánh hồng quý vị. Ladies and gentlemen, our horse will come from St. America. Especially they are can fly 200 km for 1 hour and can look far away 7 km to get the face very well. Họ đặc biệt tầm nhìn rất là xa, quý vị, 7.000 mét để bắt mồi rất là tốt ạ. Loài chim này có kg là từ 0,8 đến 1 kg và thường sống tại Chile và Argentina. Cảm ơn quý vị. Rồi bây giờ xin mời quý vị hãy sẵn sàng bật camera nhé để cùng chào đón và thưởng thức một tiết mục hấp dẫn và tuyệt vời ngay sau đây. Xin mời quý vị sẵn sàng camera. Ladies and gentlemen, beautiful performance. Rồi bây giờ xin hỏi quý vị, quý vị đã từng thấy các loài động vật thi đấu với nhau bao giờ chưa? Vâng, và sau đây đôi bạn này sẽ gửi đến cho quý vị tiết mục là chạy đua để thi gấp bóng quý vị nhé. Bạn nào gấp được nhiều bóng thì sẽ là chiến thắng trong buổi sáng ngày hôm nay. Rồi không để quý vị chờ lâu hơn nữa và cuộc đua xin phép được bắt đầu. Ladies and gentlemen, and now I can ask everyone, have you ever seen the race between animals? Okay, continue everyone. Pick up your hand. Let's welcome Harley. Continue everyone. Pick up your hand. Let's welcome Charlton. And right now, Charlton and Harley, they are pick up both competition. Harley, Charlton, are you ready for the race? Alright. Ladies and gentlemen, on the right hand side, the stage from here, come on there. Everyone vote for Harley. And now I say Harley, then everyone that repeat with me. Harley, Harley, Harley. Are you ready? Okay, let's say with me. Harley, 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 Harley winner. One more, Harley winner. Okay, thank you so much. On the left hand side from here, come over there. Everyone vote for Charlton. Everyone say Charlton, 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 and let's put up your hand. Charlton, Charlton, Charlton. Everyone can say louder. Okay, let's say with me. Charlton.
On the right hand side, let's repeat again. Harry, winner, and then put up your hand. Okay, are you ready? Harry, winner. Harry, winner. Thank you so much. Okay. Harry, Chapter, are you ready for the race? Are you ready? Yes. Okay, who put up ready for the win? Here we go. 1, 2, 3, start. He say no, I don't know. Somewhere, one more time. Why not? Yeah, he said you don't play, he don't like it. You don't play. Somewhere, one more time. One more. Everyone do you one more. Rồi một lần nữa cho bạn Harry và Chandler sẽ bắt đầu cuộc thi gặp bóng quý vị nhá. One more time for Harry and Chandler pick up ball competition. Here we go. Wait. Here we go. 1, 2, 3, start. Ladies and gentlemen, I cannot let you one Harry and